Hoa Kiển Thanh Nam kính chào quý cô chú anh chị. Thì hôm nay sẵn ở bên nhà vườn con có một cái phôi hoa giấy Mỹ mà nó bị nấm cây á cô chú. Đó, nó bị nấm cây này ha. Đây, cô chú thấy nấm rất là nhiều không? Thì những cái mà nó nấm cây như thế này là thường là nó sẽ dẫn đến là khô cây và nó chết luôn nha cô chú. Thì hôm nay con sẽ làm một cái video này để hướng dẫn cô chú mình cái cách khắc phục để mình hạn chế, là ít nhất hạn chế tối đa cái tình trạng mà nó bị như thế này nha cô chú. Nhưng mà tình trạng bị như thế này thì vẫn phải bị nha cô chú. Nhưng mà có một cái là bây giờ con sẽ hướng dẫn cô chú mình cái cách mà mình hạn chế nha. Thì cô chú xem cái bệnh nấm này nè, nó sẽ nổi những cái vảy lên như thế này rất là nhiều ha. Đây là những cái nấm nè, rất là nhiều luôn. Thì khi mà cô chú phát hiện như thế này là nó đã có rất là nhiều rồi. Và khi mà mình cạo cái lớp da này ra nè, là bên trong cây nó đã bắt đầu nó đã chết hết rồi. Là khi mà cô chú mà đã phát hiện như thế này là dường như là nó đã ăn muốn hết cái cây luôn rồi đó cô chú. Đây, khi cô chú cạo ra như thế này là nó không có còn cái lớp da màu xanh nữa nè. Và cô chú cũng có thể kiểm tra trên mặt rễ nha. Thì những cái rễ thì nó sẽ bắt đầu nó đỏ như thế này. Đây, cô chú ấy cái rễ ra là cô chú sẽ thấy nó đỏ cái rễ như thế này ha. Thì hiện tại bên vườn con nó có bị một cây như thế này, sẵn con quay cho cô chú anh chị luôn. Đây là rễ nó sẽ đỏ như đây. Là thường là những cái cây này là mình phải xử lý bằng cách là mình phải cắt bỏ những cái phần này nha cô chú. Nhưng mà cái cây này là cái tình trạng này là nó là mình bỏ luôn nha cô chú, không có tái sử dụng được nha. Tại vì đây nấm nó đã ăn rất là nhiều rồi nè. Đây để con, đây là cây của khách đặt á, mà bây giờ nấm nè nó đã ăn rất là nhiều ha. Do là con không có phát hiện kịp á. Đây rất là nhiều luôn. Và rễ ở trên cây thì nó dường như là nó đã chết nè. Nó bắt đầu đỏ đỏ nè. Cô chú móc ra thì nó đã hư cái cây rồi. Còn cái phần rễ bên đây thì nó vẫn còn xanh bình thường nè cô chú. Đây, vẫn còn xanh bình thường nha. Rồi để con sẽ hướng dẫn cô chú anh chị mình cái cách khắc phục cái này nha. Hạn chế hơn nha cô chú. Mình sẽ không có khắc phục được 100% đâu. Nếu như mà khắc phục được thì cái lô cây của cô chú anh chị mình là thứ nhất là phải sạch bệnh nè. Đó, thứ nhất là phải sạch bệnh nha cô chú. Còn cái cây mà nó đã bị bệnh ở trong cái thân của nó rồi là về mình cũng rất là dễ bị luôn. Rất là nhiều ha. Cây này thì bị rất là nhiều. Rồi để con sẽ bắt đầu đi vào hướng dẫn cô chú anh chị mình chi tiết luôn nha. Rồi cái phân thuốc để cho cô chú anh chị mình xịt khắc phục luôn. Rồi mời cô chú anh chị mình đi theo chân con nha. Đây cô chú anh chị, thường là những cái cây mà như thế này nó đã bắt đầu cho tược khỏe, cho rễ khỏe nè cô chú, cho đâm tược rất là nhiều. Thì cô chú anh chị mình thường là sẽ đem vào ghép cây. Đó, đem vào cái nơi mát để cô chú anh chị mình ghép ha. Thì bên con sẽ hướng dẫn cô chú anh chị như thế này. Trước khi mà mình đem vô mình ghép thì cô chú nên xịt trước cho con. Đây là con sẽ hướng dẫn cô chú là cách ngừa bệnh nha. Cách ngừa bệnh thì cô chú có thể là sử dụng cái Antracon để cô chú xịt trước từ 5 ngày đến 7 ngày. Đó, 7 ngày đến 10 ngày cũng được nha cô chú. Đó, thì cô chú sẽ tiến hành xịt xương hết cho con. Những cái lô cây mà cô chú đã dăm cành như thế này, cái nào mà cô chú chuẩn bị ghép đó, hoặc là không ghép cũng chưa ghép cũng được, nhưng mà cây nào nó đã bắt đầu đâm tược khỏe như thế này thì cô chú sẽ bắt đầu xịt hết cho con nha. Xịt hết Antracon đó, bằng Antracon hoặc là cái thuốc này. Thì bên con hiện tại là đang sử dụng Antracon, thì có khi cũng sử dụng cái vua trị nấm luôn nha cô chú. Vua trị nấm siêu diệt khuẩn này luôn. Thì cô chú cũng có thể chụp cái màn hình lại để ra mấy cái tiệm bảo vệ thực vật á, bán thuốc bảo vệ thực vật thì cô chú mua những cái loại này cũng sẽ có luôn nha. Một bịch như thế này thì nó tầm khoảng 20 mấy ngàn thôi, con cũng không nhớ nữa. Thì nó tầm khoảng đó thôi. Đó. Thì cô chú sẽ pha theo hướng dẫn của những cái bịch thuốc này nha cô chú. Mình pha theo hướng dẫn của thuốc này chứ không pha theo hướng dẫn của con nha. Tại vì con cũng làm theo hướng dẫn ở trong đây thôi, cho nên là có cô chú sẽ hỏi con là sẽ pha như thế nào thì con cũng sẽ hướng dẫn, nói với cô chú là mình pha theo hướng dẫn của thuốc thôi. Thì cô chú sẽ bắt đầu tiến hành pha thuốc rồi xịt hết toàn bộ những cái cây mà nó đã đâm tược như thế này. Thì
cô chú sẽ phân ra cho con một cái lô là nó đã lên mục rồi. Và những cái lô nào cô chú mới vô, hoặc là cô chú cũng có thể, với những cô chú mà chỉ làm một đồng loạt một lượt á, thì mình chỉ nên xịt một chung hết một lần nha cô chú. Thì có thể xịt nè, thứ nhất là anh cho con, thứ hai là hàng vua chị nấm này cho con đó. Một trong hai loại như cô chú, không xịt hai loại này cùng một lúc nha. Rồi cô chú xịt đồng bộ từ 7 cho đến 10 ngày thì cô chú sẽ bắt đầu tiến hành đem vào trong nhà mát. Và cô chú xịt thuốc thì phải xịt vào buổi chiều tối hoặc là sáng sớm cho con nha. Chiều mát hoặc là sáng sớm, thời điểm đó là sẽ không có bị nóng cây. Và khi cô chú xịt á, thì cô chú phải xịt ướt toàn bộ cây giúp con nha. Ướt toàn bộ cây luôn. Không có xịt xương nha cô chú, mà xịt ướt đẫm hết cây luôn. Rồi sau đó là cô chú sẽ đem vào nhà mát để cô chú tiến hành cô chú ghép cây, cắt nước và ghép cây nha. Rồi thứ hai là bây giờ con sẽ hướng dẫn cô chú là cái cách để khi mà mình trị bệnh, khi mà cái cây mà nó đã bị nấm rồi, với những cô chú mà chưa có xịt trước khi mà mình đem vô mình ghép á, thì bây giờ con sẽ hướng dẫn cô chú cái cách mà để mình xịt thuốc khi mà cây nó đã bị nấm bệnh ha. Thì đối với những cái cây nấm bệnh mà lúc nãy con quay cho cô chú anh chị mình xem á, là nó đã bị trên cái thân này nó bị đỏ và nó đã bắt đầu bị nấm lên. Thường là cái cây mà mình chăm ở ngoài nắng như thế này nó sẽ rất là ít bị nấm cô chú, do là nắng nóng nè, nó sẽ không có bị nấm, nó không phát triển được. Nhưng mà thường khi mà cô chú đem vào nhà mát để mình tiến hành mình ghép á, thì thường ở trong đó là cái khí hậu của nó sẽ mát dịu nè, và nó ít nắng, ít gió nữa cô chú, thì cái nấm nó rất là dễ phát triển luôn. Và khi mà cô chú á, lâu lâu mình sẽ tưới nước cây á, để cho cây nó mát thì nó không có khô, thì cây nó sẽ rất là dễ bị nảy sinh cái nấm, nó sẽ rất là dễ phát sinh luôn. Rồi thì cái nấm hiện tại ở bên con đang sử dụng những cái thuốc mà trừ bệnh nấm á, thì con cũng sẽ hướng dẫn cho cô chú anh chị luôn nha. Đối với những cái cây mà nó đã bị nấm rồi á, thì cô chú sẽ sử dụng cho con cái Ebolix này. Thì hiện tại bên con đang sử dụng cái Ebolix, thì con sẽ hướng dẫn cô chú mình dùng cái Ebolix nha. Đây là cái thuốc trừ bệnh, có nghĩa là thuốc trừ bệnh có nghĩa là khi cây của cô chú đã bị bệnh rồi thì mình sẽ trừ cái bệnh này, dùng cái thuốc trừ bệnh này. Còn đối với hàng vua trị nấm siêu diệt khuẩn này á, thì mình ngừa bệnh vẫn được như cô chú anh chị, ngừa bệnh vẫn được luôn. Rồi thì cái bịch Ebolix này hiện tại bên con đang sử dụng á, là loại 85 nè. Đó, 85WB ha. Thì cái này á, con sẽ sử dụng cho 2 bình 25 lít. 2 bình 25 lít nha cô chú. Với một bịch vua trị nấm này là một bịch Ebolix sẽ sử dụng cho 2 bình 25 lít, và với 2 gói vua trị nấm. Đó, con nói gì cô chú hiểu chưa? Có nghĩa là một bịch này thì sẽ sử dụng được 2 bịch này, pha cho 2 bình đó cô chú. Mình có thể trộn chung lại rồi mình chia ra làm 2 đó, rồi mình pha nước vô, rất là dễ ha. Là cái này hiện tại bên con đang sử dụng cái này là hàng Ebolix, thì cô chú cũng có thể chụp màn hình lại nha, chụp màn hình lại để mình ra tiệm thuốc bảo vệ thực vật để mình mua. Thì có thể có nhiều nhà vườn khác sẽ không sử dụng cái thuốc giống như bên nhà vườn con, thì cái này là con nói nha cô chú, cái này là bên nhà vườn con sử dụng như thế nào thì con sẽ chỉ cô chú anh chị mình sử dụng như thế đó thôi. Nếu như mà cô chú anh chị nào đã sử dụng cái loại thuốc nào quen hiệu quả thì cô chú cũng có thể sử dụng nha. Đó, thì cái này con chỉ là hướng dẫn cô chú thôi. Nếu cô chú thấy được thì cô chú áp dụng, còn nếu không được thì cô chú cũng có thể sử dụng cái phương pháp của cô chú nha. Có nhiều nhà vườn người ta sẽ không có sử dụng giống nhà vườn con. Rồi đối với thuốc trị bệnh này á, thì khi mà cái cây nào bị bệnh, cô chú thấy phát hiện bệnh nhiều, bệnh nặng giống như cái cây lúc nãy con quay á, thì cô chú phải tách nó ra khỏi những cái cây mà nó chưa bệnh như cô chú, rồi mình đem đi thiêu hủy đi, hoặc là mình đem vứt đi cô chú, đừng để cho nó lây bệnh qua những cái cây khác nữa. Rồi xong cô chú cũng xịt ướt đẫm hết cho con nha. Thì hiện tại bên vườn con mới phát hiện và con cũng đã xịt những cái cây này, đây xịt ướt hết trơn luôn nha cô chú, để cho những cái nấm bệnh á. Đây cái này là con mới xịt nè. Thì cái bịch Ebolix á là nó sẽ cái dạng nó màu xanh xanh như thế này đây, và cô chú xịt ướt đẫm hết cây, ướt full cây luôn. Xịt ướt full cây hết giúp con nha cô chú.
để cho mình cho cái nấm bệnh đó, nó sẽ được bị diệt khoảng 100% luôn. Để cô chú mà xịt có một bên hai bên đó, thì cái bên khác nó còn nấm nó cũng phát triển được rất là bình thường luôn. Và khi cô chú xịt như thế này là định kỳ cô chú xịt giúp con nha. Định kỳ khoảng chừng 7 đến 10 ngày là cô chú lại tiếp tục xịt cái nấm bệnh này nha cô chú. Thì đối với những cô chú nào mà kỹ ha, thì cũng có thể xịt ngừa nấm, trị nấm định kỳ luôn. Cứ khoảng 15 ngày đến 20 ngày hoặc 1 tháng là cô chú xịt một lần nha. Cái đó là cô chú ngừa bệnh đó. Ngừa bệnh thì cô chú xịt định kỳ luôn. Thì cái này là không có bị bệnh, nhưng mà khi mà phát hiện ở trong kia bị bệnh nè cô chú, con cũng xịt luôn, xịt hết cây luôn để mình ngừa bệnh nha cô chú. Để mà nó ăn ra, nó lây ra rất là nhiều, nó lây rất là nhanh luôn á. Rồi, đây là cái phương pháp mà ở bên nhà vườn con áp dụng và con đã chia sẻ với cô chú anh chị. Thì con chúc cô chú anh chị là sẽ áp dụng thành công và cải thiện kinh tế của gia đình ha, để mình hạn chế tối đa cái tình trạng cây mà bị nấm bệnh như vậy nha cô chú. Rồi con chúc cô chú anh chị mình áp dụng thành công ạ. Bên con xin chào quý cô chú anh chị và hẹn cô chú anh chị trong những video tiếp theo ạ. Con xin chào.